Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật học. Đây là series Tán thán duyên khởi. Tập 2. Phật Pháp không phải cầu xin. Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã làm rõ vì sao học Phật Pháp không thể chỉ dựa trên niềm tin, mà cần được đặt nền tảng trên sự hiểu biết và quán chiếu. Từ đó, Ngài mở ra cách tiếp cận Pháp như một con đường của trí tuệ, không phải sự chấp nhận mù quáng. Sau khi đặt nền tảng rằng học Phật Pháp không thể chỉ ký dựa vào niềm tin, Ngài Dalai Lama đi tiếp vào một câu hỏi căn bản hơn nữa. Phật Pháp rốt cuộc là gì? Không phải trên phương diện khái niệm tôn giáo, mà trên phương diện chức năng thực sự của nó đối với con người. Theo Ngài, rất nhiều người nhầm lẫn Phật Pháp với nghi lễ, với hình thức tu tập bên ngoài, hoặc với một hệ thống tín ngưỡng nhằm cầu xin bình an. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó, thì chưa chạm đến ý nghĩa cốt lõi của chữ Pháp. Trong truyền thống Ấn Độ, từ Dharma mang một hàm nghĩa rất rõ ràng. Bảo hộ. Pháp là cái có khả năng bảo hộ con người khỏi một điều gì đó. Và điều mà Phật Pháp bảo hộ con người khỏi, không phải là tai họa bên ngoài, mà là khổ đau phát sinh từ nội tâm. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, khổ đau không phải là một khái niệm trừu tượng, nó là một kinh nghiệm sống động, diễn ra trong tâm thức của mọi người. Vì khổ đau thuộc về tâm, nên con đường chấm dứt khổ đau cũng không thể tìm ở bên ngoài. Không một nghi lễ nào, không một sự cầu xin nào có thể trực tiếp loại bỏ khổ đau nếu tâm không được chuyển hóa. Chính ở điểm này, Phật Pháp khác hẳn với cách tiếp cận thông thường của con người. Thay vì tìm một lực lượng bên ngoài để nương tựa, Phật Pháp chỉ thẳng vào nội tâm và nói rằng, chính tại đây, khổ đau sinh khởi, và cũng chính tại đây, khổ đau có thể chấm dứt. Ngài Dalai Lama giải thích rằng, trong Phật Pháp, chữ Pháp không chỉ ám chỉ mục tiêu cuối cùng là sự giải thoát khỏi khổ đau, mà còn bao hàm toàn bộ những phương tiện dẫn đến sự giải thoát ấy. Cả con đường và kết quả đều được gọi là Pháp. Nói cách khác, Phật Pháp vừa là trạng thái tâm thức không còn khổ đau, vừa là những phương pháp giúp đạt đến trạng thái đó. Trong tiếng Tây Tạng, từ dùng để chỉ Pháp mang hàm nghĩa chỉnh sửa hay chuyển hóa. Đối tượng được chuyển hóa không phải là thế giới bên ngoài, mà là tâm chưa được điều phục. Một tâm bị chi phối bởi tham, sân, si chính là nguyên nhân trực tiếp của bất an và đau khổ. Phật Pháp tồn tại để uốn nắn, làm thuần phục và đưa tâm ấy về trạng thái quân bình. Theo Ngài Dalai Lama, nếu không hiểu được điểm này, người học rất dễ rơi vào ngộ nhận. Họ có thể tin rằng chỉ cần thực hiện đủ nghi thức, từng đủ kinh, lễ đủ số lấy, thì Phật Pháp tự nhiên phát huy tác dụng. Nhưng trên thực tế, nếu tâm vẫn bị chi phối bởi vô minh và cảm xúc phiền não, thì khổ đau vẫn tiếp diễn, dù hình thức tu tập có đầy đủ đến đâu. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, Phật Pháp không phủ nhận giá trị của nghi lễ hay truyền thống. Nhưng nếu nghi lễ không gắn liền với sự chuyển hóa nội tâm, thì nó chỉ còn là hình thức. Pháp chi thực sự là Pháp khi nó chạm đến nguyên nhân của khổ đau và có khả năng đoạn trừ nguyên nhân ấy. Trong bài giảng, Ngài Dalai Lama mở rộng vấn đề này sang việc so sánh các truyền thống tâm linh khác nhau. Dù là hữu thần hay vô thần, dù có chấp nhận đấng sáng tạo hay không, thì mục tiêu chung của mọi truyền thống chân chính vẫn là mang lại sự an ổn cho tâm con người. Tuy nhiên, con đường mà Phật Pháp lựa chọn là con đường dựa trên luật nhân quả và sự hiểu biết, chứ không dựa trên sự phó thác. Phật Pháp không dạy con người trốn tránh khổ đau, mà dạy cách nhận diện, hiểu rõ và chuyển hóa khổ đau. Vì thế, Pháp không phải là một hệ thống an ủi tinh thần tạm thời, mà là một tiến trình rèn luyện lâu dài, đòi hỏi sự tham gia chủ động của chính người học. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, khi nói nương tựa Pháp, điều đó không có nghĩa là tìm kiếm sự che chở từ bên ngoài. Nương tựa Pháp nghĩa là nương tựa vào khả năng hiểu biết và chuyển hóa của chính mình, dựa trên những nguyên lý mà Đức Phật đã chỉ ra. Chính vì vậy, Phật Pháp không hứa hẹn một thiên đường bạn phát sau khi chết, cũng không đặt trọng tâm vào việc giải thích nguồn gốc vũ trụ.
Trong tâm của Phật Pháp luôn quay về một câu hỏi duy nhất: làm thế nào để tâm không còn bị khổ đau chi phối? Trong mạch tư duy ấy, Ngài Dalai Lama cho rằng học Phật Pháp thực chất là học cách sống có trách nhiệm với chính tâm mình. Không đổ lỗi cho hoàn cảnh, không quy trách nhiệm cho một thế lực siêu nhiên, mà nhận ra rằng mọi trải nghiệm khổ hay vui đều có nguyên nhân, và những nguyên nhân ấy có thể được thay đổi. Từ đây, người học bắt đầu thấy rõ vì sao trí tuệ lại giữ vai trò trung tâm trong Phật Pháp. Không có trí tuệ, không thể thấy được nguyên nhân của khổ đau. Không thấy nguyên nhân, thì mọi nỗ lực tu tập đều trở nên mơ hồ. Do đó, hiểu đúng chữ Pháp chính là bước thứ hai, sau khi đã vượt qua lời học giữa thuận vào niềm tin. Và chính trên nền tảng ấy, những giáo lý sâu hơn như duyên khởi, tánh không hay con đường giải thoát mà các bậc luận sư như Tổ sư Long Thọ khai triển mới có thể được tiếp cận một cách đúng đắn, không rơi vào hiểu lầm hay cực đoan. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ đặt Phật Pháp trong bối cảnh rộng hơn, so sánh với các truyền thống tôn giáo khác và chỉ ra điểm khác biệt căn bản giữa hệ thống hữu thần và con đường vô thần. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.